Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay trong làn khói bụi mù mịt, Hứa Ứng xông tới đấm ra quyền thứ tư. Cùng lúc đó, hai thanh phi kiếm xé gió lao ra, một kiếm đâm thẳng tới mặt, một kiếm lướt qua mạn sườn. Hứa Ứng giơ tay trái lên che chắn, Sơn Tiên Công sau lưng cũng giơ tay nghênh đón, bàn tay thần nhân bị đâm thủng, lòng bàn tay trái của Hứa Ứng cũng bị đâm xuyên qua, lực lượng khủng khiếp từ phi kiếm ghim sâu vào ngực trái, xuyên thủng xương bả vai ra tận sau lưng, đóng chặt Hứa Ứng lên một gốc cây lớn. Dùng ngực thủng tay phế, Hứa Ứng vẫn dồn toàn bộ khí huyết tay phải giáng một quyền cực nặng vào đối phương, cả hai cùng bay ngược ra sau. Trượt từ trên cây xuống trong trạng thái kiệt sức, Hứa Ứng ngước nhìn vào đống khói bụi mù mịt, hắn thầm hỏi: Dương Tiên Công còn sống không? Đúng lúc này, từ trong khói bụi, một bóng người cao lớn chậm rãi bước ra, dù thân thể bị đánh đứt mất hơn nửa, ngực thủng một lỗ to bằng nắm đấm, nhưng gã vẫn chưa gục. Thấy Hứa Ứng vô cùng thê thảm, tên gia hỏa này cười lớn quát: "Nếu ta là thân thể huyết nhục, chắc đã bị ngươi hạ gục rồi, nhưng ai bảo ta là thần linh? Hứa Ứng, vô đạo của ngươi không tác dụng gì với ta." Hứa Ứng ôm vết thương trước ngực, cắn răng định liều mạng lần cuối. Đúng lúc này, giọng nói thần bí của chiếc chuông lớn vang lên trong đầu hắn: "Thiếu niên, ngươi có biết làm sao để thoát sát thành nguyên không?" Hứa Ứng vội hỏi: "Tiền bối, thế nào là thoát sát thành nguyên?" Thần linh khổng lồ thấy Hứa Ứng tự dưng nói chuyện một mình, liền dừng bước nghi hoặc: "Ngươi còn người giúp ư?" Con sài yêu ngoan thất bị ghim dưới đất cũng ngơ ngác không hiểu chuyện gì. Trung thần bí liền cất giọng chỉ điểm: "Ngươi ẩn chứa ngũ khí gọi là ngũ khí triều nguyên, hòa ngũ khí thành nguyên khí, nhưng không biết cách thoát sát thành nguyên nên mới bị tên ngu ngốc kia bắt nạt. Sát là tà khí trong cơ thể ngươi, là khí huyết ô trọc. Người tu luyện võ đạo, đầu tiên luyện thành sát thể, cần phải thoát sát thành nguyên mới có thể tiến thêm bước nữa." Được chỉ điểm, Hứa Ứng lập tức ngộ ra, vừa mừng vừa sợ reo lên: "Hóa ra là thế, đa tạ tiền bối chỉ điểm." Thần linh khổng lồ cười lạnh: "Thằng nhãi kia, đừng có phô trương thanh thế nữa, ngươi chẳng có ai giúp cả." Không quan tâm đến lời nói của Dương Tiên Công, Hứa Ứng dồn khí huyết còn sót lại, vận chuyển tự lực Ngưu Ma Quyền, tiếng voi giống vang vọng chấn động núi rừng, toàn bộ huyết bầm ô trọc trong lục phủ ngũ tạng bị xả ra ngoài qua các lỗ chân lông như khí thải. Khí huyết trong người hắn trở nên tinh huyết tuyệt đối, hào quang sáng lạng bùng nổ, tượng thần sát thể biến hóa thành tượng thần vương thể, tầng cuối cùng của tượng lục Ngưu Ma Quyền đã luyện thành. Sài yêu ngoan thất trợn tròn mắt thán phục, Hứa Ứng lại đột phá, hắn trở thành đại vương thật rồi, còn quả chuông lớn trong đầu Tần Mục thì tự thấy hổ thẹn vì chót hút khí huyết của hắn khiến hắn suýt hại thân. Lúc này, Dương Tiên Công thấy Hứa Ứng đột phá liền ra sức lao tới gáy to: "Ta là thần linh trong trấn ven hồ Dương Tử, hưởng thụ hương khói cúng bái 234 năm, làm gì có chuyện thua một thằng nhãi vắt mũi chưa sạch." Nói rồi, lão phóng phi kiếm đâm thẳng vào mặt Hứa Ứng. Hứa Ứng vận dụng tượng thần vương thể, vung quyền phải đấm ra một cú tạo thành khu vực chân không, kéo sập cả cây cối xung quanh. Ba tiếng nổ lớn vang lên, phi kiếm va vào nắm đấm bị đánh nổ tung tiêu tán. Hứa Ứng bổ tiếp một quyền đập nát hai thanh ngắn kiếm, đúc một lỗ lớn xuyên thấu lồng ngực thần linh khổng lồ. Thần linh run rẩy hoảng sợ: "Sức mạnh của ngươi tinh khiết hơn ta, ngươi dám xử thần, ngươi mạo phạm luật trời, thiên hạ không có chỗ cho ngươi dung thân, âm đình sẽ không bỏ qua." Hứa Ứng thu đấm, ngẩng đầu chậm rãi đáp: "Thần linh lão gia, không cho thảo dân một con đường sống, vì sao ta phải tôn kính thần linh như ngươi? Sau lần đầu tiên xử thần linh, trong mắt ta, thần linh lão gia chẳng khác nào rơm rác trước bàn thờ, lần sau xử thần, ta sẽ càng thanh thạo." Thần linh khổng lồ lập tức đổ gục vỡ tan tành. Xử xong thần linh, Hứa Ứng quay lại cứu sài yêu ngoan thất. Ngoan thất thều thào bảo sấy khô mình làm thịt khô nộp thuế. Hứa Ứng gạt đi: "Ngươi không ngã xuống được đâu, ta là người bắt rắn, bắt được thì chữa được, ta tới Hoàng Điểm Phô trấn lấy thảo dược đắp thuốc là xong." Gửi ngoan thất lại cho một cô bé trong thôn chăm sóc, Hứa Ứng vào thôn ăn tạm nửa con gà, rồi tiến về Hoàng Điểm Phô trấn. Trấn nhỏ đang nhộn nhịp răng đèn kết hoa rước kiệu thờ tượng thần đá 6 tay 2 mặt. Thổ địa thần chui lên đọc chiếu thư của Kim Lăng Thành Hoàng, sắc phong cho Hoàng Tam Đa vừa quy tiên lên làm tâm thần linh của trấn. Hứa Ứng hỏi thăm dân chúng, hoàng viên ngoại này là người đại đức sao? Dân chúng liền nhổ đớm khinh bỉ. Một lão già hoạt bát, áo tím đen tên Chu Nhất Hoàng bước tới giải thích sự thật. Hoàng Tam Đa khi sống là đại ác nhân, mở kỹ viện, thôn tính đất đai ép dân bán ruộng, nhưng hắn nhét tiền hối lộ thành hoàng nên được mua chức thần sau khi mất. Hứa Ứng thốt lên: "Âm đình mục nát đến vậy ư?" Lão già cười đáp: "Âm đình không mục nát thì sao dân chúng bị ức hiếp tới mức này?" Đúng lúc đó, một giọng nói như sấm truyền tới. Thành hoàng Tiết Linh phủ khoác áo long mãng đỏ bước ra quát: "Hoàng viên ngoại hối lộ thành hoàng đúng, nhưng quan phủ các ngươi cũng chửi mông nhân tiền của hắn. Chuyện này quan lại các ngươi làm được, sao âm đình lại không làm được?" Thành hoàng quay sang trêu lão giả, không ngờ Chu Nhất Hàng Chu lão gia lại thừa nhận. Lão giả Chu Nhất Hàng thản nhiên: "Con trai ta là huyện lệnh Linh Lăng Thành, Chu Dương, chuyện nó làm có gì ta không dám nhận, hoàng đế hay âm đình quản được Chu gia ta sao?" Hứa Ứng giật mình nhận ra lão giả này chính là cha của huyện lệnh Chu Dương, cao thủ na sư của Chu gia. Đúng lúc này, Chu Nhất Hàng phóng khí tức khóa chặt Hứa Ứng: "Nghi phạm Hứa Ứng vi phạm vương pháp, ta phải dẫn đi." Thành hoàng Tiết Linh phủ cũng bùng nổ thần uy áp chế, thần quyền âm đình không sa sút, Hứa Ứng mạo phạm luật trời, phải đưa về âm đình xét xử. Chiếc chuông lớn trong đầu Hứa Ứng mắng thầm:
Hai lão giả thối tha, bản lĩnh không cao mà kiêu ngạo quá nhỉ. Hứa Ứng lỡ miệng thốt ra hai lão giả thối tha, khiến hai đại cao thủ giận tím mặt, siết chặt khí tức. Chu Nhất Hàng tuyên bố muốn bắt Hứa Ứng vì hắn biết chú giải đạo dẫn công, Thành Hoàng cũng muốn chiếm Hứa Ứng để khám phá bí ẩn thượng cổ. Nghe vậy, Chuông lớn tư vấn, để chúng bắt người trước, vài ngày nữa tao hút khí huyết khôi phục sẽ giúp ngươi triệt hạ chúng. Ai ngờ Chu Nhất Hàng lạnh lùng tuyên bố, nếu Chu gia không chiếm được Hứa Ứng thì hắn phải bỏ mạng tại đây, thân hồn diệt sạch. Thành Hoàng cũng gật đầu, Âm Đình cũng vậy, không mang đi được thì phải triệt hạ ngay. Hứa Ứng và Chuông lớn nghe xong nghẹn ngào rên lên một tiếng. Không ai chịu nhường ai, Thành Hoàng tiết linh phủ ra tay trước, kim thân thần linh phát sáng, ấn quyết tung ra chấn động, làm hồn phách Hứa Ứng văng ra khỏi xác. Quả chuông lớn gõ cong một tiếng, hút hồn phách Hứa Ứng trở lại thân thể. Cùng lúc đó, Chu Nhất Hàng bộc phát tuyệt kỹ biến thân, dưới nách mọc thêm hai tay, cơ bắp cuồn cuộn hóa thành gã khổng lồ ngang ngửa kim thân Thành Hoàng. Hứa Ứng kinh ngạc nhận ra công pháp Chu gia vượt xa bộ nêu hoàn ẩn cảnh, luyện khí pháp của Đinh Tuyền. Chu Nhất Hàng bốn tay đối chưởng nổ rầm rầm với kim thân Thành Hoàng, khiến không gian rung chuyển, cả hai cùng bị rạn đứt kim thân và hồn phách. Nhận ra không thể đoạt được Hứa Ứng, cả Thành Hoàng và Chu Nhất Hàng đồng thời chuyển ánh mắt đằng đằng sát khí sang Hứa Ứng, vung chưởng triệt hạ thiếu niên. Trong thấy ngàn cân treo sợi tóc, Hứa Ứng sẽ làm sao để thoát khỏi đòn hiểm sát của hai đại cao thủ? Hãy cùng đón xem ở tập tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!